Đêm ở thị trấn Sương Mù Lâm Đồng thường rất yên tĩnh. Nhưng đêm hôm đó, lòng đất lại không yên. Dưới tầng hầm của một quán cà phê cũ kỹ, nơi từng được cải tạo từ kho chứa bỏ hoang, chó nghiệp vụ Moon đột nhiên dừng lại. Không sủa, không gầm, chỉ cào mạnh xuống nền xi măng. Móng vuốt cào đến bật máu. Hơi thở dồn gấp. Ánh mắt khóa chặt một điểm như thể nó đang nghe thấy thứ mà con người không thể nghe. Chủ quán nói, dưới đó chỉ là đất cũ thôi mà. Nhưng Trung tá Hoàng Minh biết rất rõ. Khi Moon cào như thế, bên dưới không bao giờ là đất bình thường. Vài giờ sau, máy khoan xuyên qua nền bê tông. Lớp đất đầu tiên được xúc lên. Và mùi đầu tiên bốc lên là mùi của sự thật bị chôn vùi. Một vụ mất tích cách đây 5 năm, tưởng đã đi vào quên lãng, bắt đầu trỗi dậy từ chính lòng đất của quán cà phê. Nếu bạn muốn biết chuyện gì đã bị giấu dưới tầng hầm ấy, và vì sao chú chó Moon lại phản ứng dữ dội đến vậy, hãy cùng theo dõi hồ sơ vụ án này trong hồ sơ án. Vì có những bí mật, dù bị chôn sâu đến đâu, vẫn sẽ có ngày tự lên tiếng. Phần 1. Tiếng cào dưới lòng đất. Quán cà phê An Nhiên nằm nép mình bên sườn đồi, cách trung tâm thị trấn hơn 3 cây số. Ban ngày, nơi đây đầy tiếng cười. Nhưng đêm xuống, quán chỉ còn lại tiếng thông reo và những bức tường gỗ cũ kéo kẹt. Hoàng Minh bước xuống bậc thềm đá lạnh, tay bật đèn pin. Phía sau anh, Moon đi sát từng bước, mũi khẽ rung, tai vểnh cao. Một tuần trước, chủ quán báo cáo rằng khách thường xuyên nghe thấy tiếng động lạ dưới tầng hầm. Có người nói nghe như tiếng móng tay cào đất. Có người nói nghe như tiếng rên nén lại. Lúc đầu, họ nghĩ đó chỉ là chuột. Nhưng khi Moon vừa bước đến cửa hầm, mọi giả thuyết lập tức sụp đổ. Nó đứng khựng lại, không tiến, không lùi, mà dựng thẳng cổ, cơ thể căng lên như dây đàn. Hoàng Minh hiểu cảm giác đó. Đó không phải phản ứng săn mồi. Đó là phản xạ khi đánh hơi thấy thứ gì đó từng sống. Anh nhẹ giọng, xuống kiểm tra. Moon chậm rãi bước xuống từng bậc gỗ cũ. Cầu thang phát ra tiếng kêu rợn người. Không khí bên dưới lạnh hơn hẳn, mùi đất ẩm trộn với mùi cà phê cũ bám vào da thịt. Tầng hầm rộng chưa tới 20 mét vuông. Một góc là kệ gỗ mục, một góc là vài bao cà phê phủ đầy mạng nhện. Moon đi một vòng, mũi quét sát nền xi măng, rồi đột ngột dừng lại ở giữa phòng và bắt đầu cào. Tiếng móng vuốt vang lên từng nhịp khô khốc. Dẹt, dẹt, dẹt. Hoàng Minh lập tức ra hiệu dừng lại. Anh xoay đèn pin xuống nền. Nền xi măng ở đây không liền mạch. Có một đường nứt hình chữ nhật, rất mỏng, gần như vô hình nếu không có ánh đèn. Chủ quán run run. Dưới đó, lúc tôi mua quán, đã có sẵn hầm rồi. Hoàng Minh không trả lời. Anh chỉ cúi xuống, gõ nhẹ vào nền. Âm thanh vọng lên. Bột, bột, rỗng. Không phải nền bê tông đặc, mà là một lớp đổ lên trên. Moon gầm thấp trong cổ họng, rồi tiếp tục cào mạnh hơn, đến khi lớp bụi bật tung. Hoàng Minh khẽ nói, lấy dụng cụ. Một chiến sĩ chạy đi gọi khoan. Không khí trong hầm nặng như có ai đang nín thở. 2 giờ sáng, mũi khoan xuyên qua lớp bê tông mỏng. Đất bên dưới hiện ra, và mùi đầu tiên bốc lên. Không phải mùi ẩm mốc, mà là mùi của tóc mục, da mục, thời gian mục. Hoàng Minh khựng lại một giây. Anh nhìn Moon, Moon nhìn anh. Cả hai cùng hiểu. Có thứ gì đó đã bị chôn dưới đây rất lâu rồi. Và rất có thể, đó không phải là thứ mà thời gian cho phép được quên. Phần 2, bộ xương không tên. Mũi khoan dừng lại. Không phải vì hết pin, mà vì không thể khoan thêm được nữa. Thứ ngăn đầu khoan lại không phải đá, không phải sắt, mà là xương. Chiến sĩ lùi lại một bước. Hoàng Minh đeo găng tay, quỳ xuống, dùng dụng cụ nhỏ xúc từng lớp đất một. Không ai nói gì. Chỉ có tiếng thở nặng của Moon vang lên đều đều phía sau. Lớp đất đầu tiên được gạt sang. Lấp ló hiện ra một đoạn xương tròn, trắng ngà, khô cứng. Ống xương chân. Moon bỗng gầm lên một tiếng thật trầm. Không dữ, không hung dữ, mà đau. Hoàng Minh biết tiếng gầm đó.
Đó là tiếng của một chú chó nghiệp vụ khi phát hiện dấu vết của con người đã chết lâu ngày. Đội pháp y được gọi tới ngay trong đêm. Nền bê tông bị đập rộng ra. Đất được đào sâu thêm 60 cm. Và thứ hiện ra khiến tất cả đứng lặng. Một bộ xương gần như nguyên vẹn, nằm co quắp trong tư thế tự vệ. Hai tay ôm lấy đầu. Xương sườn cong lại như vẫn đang cố bảo vệ lồng ngực. Trên cổ tay trái vẫn còn một món đồ. Pháp y cúi xuống, nhẹ nhàng gỡ ra. Đồng hồ. Lớp kim loại đã rỉ sét, mặt kính nứt, nhưng kim vẫn kẹt cố định ở 1 giờ duy nhất, 2 giờ 17 phút. Hoàng Minh nhìn chằm chằm vào nó. Trong đầu anh xuất hiện một cảm giác khó chịu rất quen, giống như khi đứng trước những vụ án bị bỏ quên. Chủ quán cà phê run rẩy. Tôi mua quán này mới 3 năm, nhưng bộ xương này nằm dưới đất ít nhất 5 năm. Nghĩa là quán cà phê được xây trên một bí mật đã tồn tại từ trước. Moon tiến lại gần bộ xương, không sủa, chỉ cúi đầu thật thấp. Mũi gần như chạm vào cổ tay bộ xương, và nó khẽ rên trong cổ họng. Hoàng Minh khựng lại. Phản ứng này không giống một phát hiện bình thường. Sao vậy, Moon? Nó đánh hơi rất lâu ở phần cổ tay, rồi ngẩng mặt nhìn thẳng vào Hoàng Minh. Ánh mắt đó nói một điều rất rõ. Đây không phải người xa lạ. Pháp y thì thầm. Có dấu vết nứt trên xương sọ. Nguyên nhân do vật cứng đánh từ phía sau. Một vụ tai nạn? Không. Một vụ ngã? Không. Một cú đánh có chủ đích. Hoàng Minh đứng dậy, nhìn quanh căn hầm lạnh ngắt. Ánh đèn pin quét qua kệ gỗ cũ, bao cà phê rách, mạng nhện dày như xương. Và anh hiểu, đây không còn là vụ tiếng động lạ. Đây là một vụ mất tích bị chôn vùi dưới quán cà phê suốt 5 năm. Moon quay đầu về phía cầu thang, sủa một tiếng. Không phải sợ hãi, mà là đánh dấu. Hoàng Minh nói khẽ. Bắt đầu lại hồ sơ người mất tích. Ở thị trấn này, có một gia đình đã chờ 5 năm, mà chưa từng có một cái tang. Phần 3, cái tên bị gạch khỏi hồ sơ. Danh sách người mất tích của thị trấn được in ra vào rạng sáng hôm đó. 7 cái tên, 7 khuôn mặt, 7 cuộc đời bị bỏ lại trong im lặng. Hoàng Minh lật từng trang, ánh mắt dừng lại rất lâu ở một cái tên được viết tay rồi gạch đi rồi đóng dấu đỏ đã hủy. Lê Văn Phong, mất tích 5 năm trước. Dấu mực mở hơn những cái tên khác, nhưng chính điều đó lại khiến nó nổi bật. Anh hỏi cán bộ lưu trữ, tại sao hồ sơ này bị hủy? Người cán bộ ấp úng. Vì gia đình tự rút đơn, họ nói anh ta bỏ đi làm ăn xa. Hoàng Minh đặt tấm ảnh hồ sơ lên bàn. Bức ảnh cũ, mờ, nhưng vẫn nhìn rõ gương mặt. Anh lặng người. Đôi mắt trong ảnh giống hệt ánh mắt của bộ xương dưới tầng hầm. Moon đứng bên cạnh, nhìn chằm chằm vào tấm ảnh. Tai nó dựng cao, mũi rung nhẹ, rồi nó sủa một tiếng ngắn. Một tiếng sủa xác nhận. Pháp y bước vào, đặt thêm một vật lên bàn. Chúng tôi đã làm sạch chiếc đồng hồ tìm thấy trên thi thể. Mặt kính vỡ được thay tạm, kim vẫn đứng ở 2 giờ 17 phút. Nhưng mặt sau có khắc một ký hiệu nhỏ bằng kim loại, P05. Hoàng Minh khẽ lặp lại. Phong 05, năm mất tích 2019. Mọi mảnh ghép bắt đầu tự tìm đường ghép lại với nhau. Hoàng Minh tìm về hồ sơ cũ của Lê Văn Phong, 32 tuổi, làm thợ sửa máy rang cà phê. Làm việc cho chính quán cà phê An Nhiên trước khi biến mất. Một chi tiết khiến anh rùng mình. Chủ quán thời điểm đó không phải người hiện tại. Moon lại bước tới bảng sơ đồ, nhìn vào tên người chủ cũ, Trần Khánh. Vài phút sau, một chiến sĩ báo cáo. Chủ quán cũ mất tích 3 năm trước, không tìm thấy tung tích. 2 người đàn ông, 2 người mất tích, cùng một địa điểm, cùng một tầng hầm. Nhưng chỉ một người được chôn dưới đó. Hoàng Minh tựa lưng vào ghế, thì thầm. Người kia, ở đâu? Moon bất chợt quay đầu về phía cửa sổ. Bên ngoài, làn sương buổi sáng trườn qua rạng thông. Nó gầm khẽ rất khẽ. Một linh cảm quen thuộc chạy dọc sống lưng Hoàng Minh. Nếu một người bị chôn, thì người còn lại
đã được đưa đi nơi khác. Câu hỏi không còn là ai chết, mà là ai còn sống, và họ đang trốn ở đâu. Dưới tầng hầm quán cà phê, không chỉ chôn một bộ xương, mà là khởi đầu của một bí mật lớn hơn nhiều. Phần 4, người đàn ông quay lại sau 5 năm. Trời chưa kịp sáng hẳn thì cổng trụ sở công an huyện vang lên từng hồi gõ dồn dập. Người đàn ông đứng bên ngoài có gương mặt gầy hốc hác, quần áo nhăn nhúm, mùi rừng bám đầy trên tóc và cổ áo. Anh ta chỉ nói một câu: "Tôi biết bộ xương dưới tầng hầm là của ai." Hoàng Minh nhìn anh ta rất lâu. Moon đứng phía sau, không sủa, không tiến tới, chỉ quan sát. "Anh là ai?" Hoàng Minh hỏi. "Tôi là Trần Khánh." Căn phòng lặng đi. Tên của người chủ cũ quán cà phê, người đã mất tích suốt 3 năm. Một cuộc tìm kiếm rầm rộ ngày trước kết thúc trong vô vọng. Ai cũng nghĩ anh ta đã chết. Nhưng giờ anh ta đứng đây, thở, run, còn sống. Hoàng Minh đặt bức ảnh cũ của quán cà phê lên bàn. Anh biến mất vì điều gì? Khánh nhìn xuống đôi tay mình. Những ngón tay run nhẹ. "Vì tôi đã nhìn thấy thứ không nên thấy." Moon khẽ tiến lên một bước. Mũi nó khẽ động. Không mùi thù, không mùi dối trá, chỉ có nỗi sợ thật. Khánh kể, giọng khàn đặc. "Đêm đó, khoảng 2 giờ, tôi nghe tiếng cãi nhau dưới hầm. Ai, Phong và một người đàn ông lạ." Kim đồng hồ chợt hiện trong đầu Hoàng Minh. 2 giờ 17 phút. "Tôi xuống kiểm tra thì thấy Phong bị đánh, máu rất nhiều." "Ai đánh?" Khánh lắc đầu. "Tôi không thấy mặt, chỉ thấy chiếc áo khoác." "Áo khoác gì?" Khánh hít sâu. "Áo khoác công trình." Hoàng Minh nheo mắt. Một loại áo rất phổ biến và rất khó truy dấu. Moon gầm thấp, không phải cảnh giác, mà là nhận ra mùi cũ trong hồi ức. Khánh tiếp: "Sau đó, người kia quay sang nhìn tôi. Tôi hoảng, chạy." "Vì sao mất tích?" "Vì hắn nói, nếu tôi nói ra, người tiếp theo nằm dưới hầm sẽ là tôi." Căn phòng chìm trong im lặng. Hoàng Minh nhìn Khánh thật lâu. "Vậy thì 3 năm qua, anh trốn ở đâu?" Khánh ngẩng đầu lên, mắt đỏ ngầu. "Trên rừng." Moon quay đầu về phía cửa. Tiếng sương sớm tràn qua khe cửa sổ, nặng như hơi thở của một bí mật bị chôn sâu. Hoàng Minh hiểu. Vụ án này không chỉ là một người bỏ mạng dưới tầng hầm, mà là một mạng lưới im lặng kéo dài suốt 5 năm. Và kẻ gây ra tất cả vẫn còn ngoài kia. Phần 5, chiếc áo khoác nhuốm bùn đỏ. Rừng thông Lâm Đồng lúc sáng sớm luôn có một lớp sương mỏng phủ thấp mặt đất. Hoàng Minh bước đi chậm rãi giữa hai hàng cây, trong khi Moon đi trước, mũi sát đất, từng bước chắc nịch. Dẫn đường lần này là Trần Khánh. Anh ta chỉ về một lối mòn nhỏ phủ đầy lá mục. "Tôi từng trốn ở đây, nhưng thứ tôi thấy nằm sâu hơn nữa." Moon đột ngột dừng lại. Cơ thể căng lên, không sủa, chỉ hạ thấp trọng tâm, tư thế sẵn sàng tấn công. Hoàng Minh hiểu. Có mùi lạ. Phía trước là một khoảng đất lún nhẹ. Lá thông bị xáo trộn, như thể từng có vật nặng bị kéo lê qua. Moon bắt đầu cào đất. Không điên cuồng như lần trước trong hầm cà phê, mà chậm, đều, chính xác. Chỉ vài phút sau, lớp đất ẩm được gạt sang một bên. Hiện ra một mảnh vải xanh đậm. Hoàng Minh dùng găng tay nhặt lên. Vải dày, dạng công trình. Đúng như lời Khánh nói. Nhưng thứ khiến tất cả im lặng không phải màu vải, mà là vệt bùn khô màu đỏ sẫm bám trên tay áo. Không phải màu của đất Lâm Đồng, mà là máu đã oxy hóa. Khánh lùi lại một bước. Giọng anh ta run hẳn. "Chính nó, tôi đã nhìn thấy chiếc áo đó." Moon gầm rất khẽ. Một âm thanh chỉ xuất hiện khi nó cảm nhận được dấu tích bạo lực cũ. Hoàng Minh nhìn kỹ phần cổ áo. Có một thứ nữa. Một mảnh vải nhỏ hơn được may chồng lên. Hình dạng như bảng tên. Nhưng phần tên đã bị xé rách. Chỉ còn sót lại 2 chữ: Đạt. Hoàng Minh khẽ lặp lại. Đạt, một cái tên. Một mảnh ký ức. Một hướng đi mới. Vài giờ sau,
Hồ sơ nhân khẩu địa phương được lục lại. Danh sách thợ công trình từng làm việc quanh khu quán cà phê 5 năm trước được in ra. Có 17 cái tên. Hoàng Minh lướt từng dòng. Moon nằm cạnh bàn, tai dựng lên mỗi khi nghe thấy từ quen. Và rồi, Moon bật dậy. Khi cái tên này được đọc. Phạm Văn Đạt, thợ xây tự do, nghỉ việc đột ngột đúng thời điểm Lê Văn Phong mất tích. Hoàng Minh nhìn chằm chằm vào màn hình. Nhịp tim chậm lại. Còn thông tin gì về người này? Dạ, đã chuyển đi nơi khác, không rõ địa chỉ. Moon gầm một tiếng trầm. Nó hiểu, Hoàng Minh cũng hiểu. Người đàn ông mặc áo công trình năm xưa không hề biến mất. Hắn chỉ đổi chỗ trốn. Chiều hôm đó, Hoàng Minh quay lại tầng hầm quán cà phê một lần nữa. Ánh nắng yếu ớt xuyên xuống qua khe cửa hầm. Moon đi thẳng tới góc cũ nơi bộ xương từng được phát hiện. Nó đứng yên, tai vểnh lên, rồi quay đầu lại, nhìn Hoàng Minh. Một ánh nhìn rất rõ, chưa xong, bởi vì nếu Đạt là kẻ đánh Phong, thì câu hỏi lớn nhất vẫn còn đó. Vì sao? Vì tiền, vì thù, hay vì một thứ khác nằm sau quán cà phê này? Hoàng Minh hiểu, vụ án này đang mở ra một lớp bí mật sâu hơn tưởng tượng ban đầu. Cái tên Đạt không chỉ là manh mối, nó là cánh cửa, và phía sau cánh cửa đó là một sự thật mà không phải ai cũng còn đủ can đảm để nhìn thẳng. Phần 6. Người chưa từng rời khỏi thị trấn. Bản đồ thị trấn được trải rộng trên bàn làm việc. Hoàng Minh dùng bút đỏ khoanh tròn tên Phạm Văn Đạt. Hồ sơ ghi, rời địa phương, không còn cư trú. Nhưng Moon không tin. Ngay từ lúc nghe tên Đạt, nó đã đứng bật dậy. Mũi khẽ rung, tai dựng thẳng. Đó không phải phản ứng với một người đã đi xa. Đó là phản ứng với mùi, vẫn còn ở đâu đây? Hoàng Minh gập hồ sơ lại, quay sang đội trinh sát. Kiểm tra lại toàn bộ khu nhà trọ, lán tạm, công trình bỏ hoang quanh thị trấn. Moon đã đi trước. Nó dẫn Hoàng Minh về khu rìa thị trấn nơi có những dãy nhà tạm lập tôn cũ, gần bãi đất hoang từng là công trường giang dở. Gió thổi lật từng tấm bạt rách. Tiếng kim loại va vào nhau kêu lanh canh như tiếng xương chạm xương. Moon bất chợt dừng lại trước một căn nhà gỗ cũ, cửa khóa trái. Nó hít thật sâu, rồi sủa đúng 3 tiếng. Hoàng Minh ra hiệu. Chiến sĩ phá khóa. Cánh cửa bật ra. Mùi ẩm mốc trộn lẫn mùi kim loại han rỉ tràn ra. Bên trong tối om, nhưng giữa căn phòng có một vật nổi bật. Một chiếc áo khoác công trình treo trên vách, màu xanh cũ. Tay áo vẫn loang những vệt bùn đỏ sẫm. Moon đi thẳng tới đó, không do dự, không vòng vo. Nó dựng đứng người, gầm thấp như dây đàn bị kéo căng đến giới hạn. Hoàng Minh bước lại gần. Trong túi áo có một vật cứng. Anh lấy ra một chiếc điện thoại cũ đã hỏng màn hình. Nhưng điều khiến anh lạnh sống lưng là lớp bụi phủ trên máy. Chỉ mỏng, rất mỏng. Nghĩa là nó vẫn còn được chạm vào gần đây. Đạt kẻ đã rời khỏi thị trấn, chưa từng đi đâu cả. Hắn vẫn ở đây. Buổi tối, Hoàng Minh ngồi trong phòng thẩm vấn. Chiếc áo công trình được đặt lên bàn. Bên cạnh là điện thoại vỡ. Moon ngồi phía góc phòng, nhắm mắt, như đang nghe điều gì đó trong không khí. Một chiến sĩ bước vào. Kiểm tra camera các tuyến đường cũ, phát hiện một người đàn ông giống mô tả của Đạt vẫn xuất hiện ở chợ thị trấn suốt 4 năm qua. Hoàng Minh cười rất khẽ. Đó không phải nụ cười vui, mà là nụ cười khi thợ săn biết con mồi vẫn còn trong rừng. Moon mở mắt, ngẩng đầu, một tín hiệu ngầm. Cuộc săn thật sự chỉ vừa mới bắt đầu. Và Đạt kẻ tưởng đã biến mất, đang tự do đi lại giữa thị trấn, trong khi một bộ xương nằm dưới tầng hầm quán cà phê. Hoàng Minh nhìn lời khai của Trần Khánh, nhìn ảnh hồ sơ của Lê Văn Phong, nhìn chiếc áo khoác, rồi nói rất khẽ. Lần này, hắn không trốn được nữa. Ngoài kia, sương đêm dâng lên, đèn đường mở dần. Và ở đâu đó trong thị trấn, có một kẻ đang sống suốt 5 năm, với bí mật mà hắn tưởng sẽ chôn vùi mãi mãi. Phần 7. Bẫy giữa chợ sớm. 5 giờ 9 phút sáng. Chợ thị trấn bắt đầu nhóm lửa, sương còn dày đặc,
Đèn vàng vỉa hè chỉ dọi được vài bước chân. Hoàng Minh ngồi ở góc quán nước quen thuộc, áo khoác cũ, mũ lưỡi chai kéo sụp. Moon nằm phục dưới gầm bàn, chỉ lộ cái mũi đen ra hít gió. Không xích, không vòng cổ cảnh khuyển, trông như chó nhà bình thường, chỉ có ánh mắt là đang săn. Trên bàn là ly cà phê đen đá chưa đụng và một tấm ảnh gấp tư của Phạm Văn Đạt được ép dưới đáy ly như một lời nhắc nhở. Camera cũ của chợ đã cho thấy suốt 4 năm nay, cứ đúng 5 giờ 25 phút đến 5 giờ 35 phút, có một người đàn ông mặc áo khoác công trình xanh đậm, đội mũ lưỡi chai cũ, luôn mua một ổ bánh mì pate và một ly cà phê đen không đường ở đúng xe bánh mì đầu cổng chợ, rồi biến mất vào dòng người trước khi mặt trời lên hẳn. Hôm nay là ngày thứ 7 liên tiếp đội trinh sát giải người kín các ngã chợ. Hôm nay phải kết thúc. 5 giờ 24 phút. Moon khẽ rung mũi. Tai nó xoay nhẹ về phía hàng bán rau muống. Hoàng Minh thấy mạch cổ mình đập chậm lại như mỗi lần sắp bóp cò. Hắn xuất hiện. Cùng dáng đi khom, vai rụt, chiếc áo khoác xanh đậm sờn cổ, tay áo vẫn loang lổ những vệt bùn đỏ sẫm mà 5 năm không giặt sạch được. Nốt ruồi giữa trán giờ đã thành một vết sẹo lồi vì bị cào rách không biết bao nhiêu lần. Hắn dừng trước xe bánh mì, đưa tay vào túi áo lấy tiền. Moon không chờ lệnh. Nó lao ra khỏi gầm bàn như một mũi tên đen, không sủa, chỉ hạ thấp thân, nhảy vọt lên, cắn chết cổ tay phải của hắn. Tiếng bánh mì rơi, tiếng người hét, tiếng ghế nhựa đổ lật. Đạt bị quật ngã giữa nền chợ ướt. Máu từ cổ tay hắn chảy ra, nhuộm đỏ ổ pate. Hắn vùng vẫy, tay trái lần mò trong túi, nhưng Moon đã ghim chết khớp vai, mắt đỏ ngầu. Hoàng Minh bước tới, quỳ một gối xuống, ghi đầu hắn sát đất. Phạm Văn Đạt, anh bị bắt vì tình nghi sát hại Lê Văn Phong. Đạt thở hổn hển, máu chảy đầy miệng, nhưng vẫn cười, nụ cười méo mó vàng khè. Muộn rồi, trung tá ơi. 5 năm, ai cũng quên rồi. Moon gầm khẽ, răng vẫn cắn chặt, như muốn nghiền nát cả quá khứ. Hoàng Minh lục túi áo hắn, kéo ra một sâu chìa khóa cũ. Chiếc chìa cuối cùng gắn miếng nhựa đỏ đã nứt, khắc mờ một chữ, hầm. Chiến sĩ ập tới còng tay. Khi Đạt bị lôi lên xe, Hoàng Minh mới mở điện thoại, bấm số đội trinh sát đang chờ lệnh ở 3 điểm khả nghi quanh thị trấn. Mục tiêu đã bị khống chế. Bắt đầu khám xét đồng loạt 3 địa chỉ: nhà tôn khu rìa đông, lán công trường bỏ hoang và kho cũ sau quán nước X. Tìm bất cứ thứ gì có mùi hóa chất hoặc có cửa hầm. 10 phút sau, tin nhắn đầu tiên hiện lên. Nhà tôn khu rìa đông phát hiện cửa hầm nhỏ dưới gầm giường. Mùi hóa chất rất nặng. Chờ chỉ đạo. Hoàng Minh nhìn ra ngoài cửa kính xe cảnh sát. Sương đã tan bớt. Mặt trời ló lên, đỏ rực như vết máu chưa kịp khô trên nền chợ. Moon ngồi bên cạnh, tai vẫn vểnh, mắt nhìn thẳng về phía trước. Ánh mắt nó nói một câu rất rõ ràng. Giờ mới là lúc thật sự đào bới. Phần 8 kết thúc. Cùng ngày, 20 giờ 11 phút, căn nhà tôn khu rìa đông đã bị phong tỏa kín. Đèn pha rọi trắng sân, phản chiếu lên những tấm tôn lồi lõm như những nấm mồ cũ. Mùi hóa chất bốc lên nồng đến mức đội phòng hóa phải đeo bình oxy mới xuống được. Cửa hầm nhỏ nằm ngay dưới gầm giường Phạm Văn Đạt. Nắp thép dày 6 ly, ổ khóa master lock đỏ, chiếc chìa khóa Moon vừa cắn cổ tay hắn để lấy được, giờ đã mở. Khi nắp được nhấc lên, cả đội cùng lùi một bước. Mùi ngọt lợm, mùi axit ăn mòn níu họng, mùi của thứ đáng lẽ phải bị thiêu hủy từ lâu, xộc thẳng lên như một cái tát. Hoàng Minh không đeo mặt nạ. Anh muốn ngửi cho rõ. Bên dưới là 36 thùng phi xanh loại 200 lít, xếp 3 tầng ngay ngắn như một ngôi mộ tập thể. Trên mỗi thùng còn con dấu mờ. Nhà máy giấy, chất thải axit và kim loại nặng, cấm chôn lấp. Pháp y mở nắp một thùng. Chất lỏng nâu đen sánh đặc, bốc khói trắng, ăn mòn luôn đôi găng tay cao su trong vài giây. Ở đáy thùng, một chiếc nhẫn cưới vàng trắng lặng lẽ chìm dưới lớp bùn độc. Moon đứng ở miệng hầm, không xuống. Nó cúi đầu thật thấp, rên một tiếng dài, đau đớn, tiếng rên mà Hoàng Minh chưa từng nghe trong suốt 8 năm làm việc cùng nó. Góc hầm có một cái bàn gỗ mục. Trên bàn là cuốn sổ tay bìa da đã rêu mốc. Trang cuối cùng, nét chữ run rẩy, ngày 17 tháng 10 năm 2019. Đạt bảo nếu tao khai thì cả nhà tao chết.
Tao không còn lựa chọn. Chôn tao dưới quán cà phê đi, đổ bê tông lên, mở quán cho kín chuyện. Đừng để vợ con tao biết tao chết vì cái gì. Xin lỗi Khánh. Xin lỗi tất cả. Lê Văn Phong. Dưới dòng chữ là một dấu vân tay máu khô. Hoàng Minh gập cuốn sổ lại, bỏ vào túi chứng cứ, rồi bước lên khỏi hầm. Anh ngồi bệt xuống nền đất lạnh bên ngoài, rút bao thuốc nhưng không châm. Mun lặng lẽ nằm tựa đầu lên đùi anh, thở đều. Phòng tạm giam, 23 giờ cùng ngày. Phạm Văn Đạt ngồi băng bó kín tay, mắt trũng sâu, nhưng vẫn cười khẩy. 400 triệu cho 36 thùng. Phong thấy thùng lộ ra khi sửa máy rang. Tao đánh một cái sau gáy, tưởng chết luôn. Khánh chứng kiến nên tao dọa, nó chạy lên rừng. Xong tao đổ bê tông, mở quán cà phê che kín. 5 năm tao vẫn đi chợ mỗi sáng, vẫn uống cà phê đen không đường. Ai ngờ có con chó nó ngửi được mùi người chết qua 20 tấn bê tông. Hắn ngẩng lên, nhìn Hoàng Minh qua song sắt. Mùi đó, cả đời này không hết được đâu, trung tá. Hoàng Minh không đáp. Anh chỉ đóng cửa buồng giam lại, tiếng cạch khô khốc vang lên như cái khóa cuối cùng cho một bí mật 5 năm. 3 ngày sau, quán cà phê An Nhiên bị san bằng hoàn toàn. 36 thùng phuy được đưa đi xử lý tại lò xi măng nhiệt độ cao. Bộ xương Lê Văn Phong được gia đình nhận về, chôn cất tử tế sau 5 năm 37 ngày. Đám tang nhỏ, chỉ có vợ con và vài người hàng xóm cũ. Người vợ quá ôm di ảnh chồng, không còn nước mắt, chỉ thì thầm. Cảm ơn chú chó đen. Hoàng Minh đứng ở góc nghĩa trang, tay đút túi áo khoác, nhìn Mun nằm im bên mộ mới. Mun ngẩng đầu lên, nhìn anh rất lâu. Rồi nó vẫy đuôi một cái thật nhẹ, đặt đầu xuống đất và nhắm mắt. Lần đầu tiên sau 8 ngày, nó không còn nghe thấy tiếng cào dưới lòng đất nữa. Ngoài kia, thị trấn sương mù vẫn lạnh. Nhưng đêm nay, yên tĩnh thật sự. Nếu bạn vừa rùng mình, vừa lặng người, vừa thấy thương chú cho Mun đến lạ, thì đây chính là cảm giác mà đội ngũ hồ sơ án muốn mang đến cho bạn mỗi tuần. Bấm đăng ký kênh Hồ Sơ Án ngay bây giờ. Bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ vụ án nào. Cảm ơn bạn đã ở lại đến giây cuối cùng Hồ Sơ Án. Hẹn gặp lại ở vụ án sau.